Cập nhật tình hình cuộc xung đột ở Đông Âu, Ukraine thăng hạng trên bảng đánh giá sức mạnh quân sự thế giới. Reuters dẫn nguồn tin cho biết Mỹ có thể cấp khoảng 50 xe chiến đấu bộ binh chủ lực cho Ukraine trong gói viện trợ mới. Đáng chú ý, ông Medvedev cảnh báo tên lửa siêu thanh Nga sẽ sớm áp sát bờ biển NATO. Nga tức giận nói Mỹ kéo dài xung đột ở Ukraine bằng cách gửi vũ khí, chỉ trích lệnh ngừng bắn. Ngoại trưởng Anh cho rằng lời kêu gọi ngừng bắn của Nga không thúc đẩy triển vọng hòa bình. Phái ly khai cảnh báo Ukraine có thể báo động trên không, cáo buộc Nga vi phạm lệnh ngừng bắn. Ở diễn biến khác, Trung Quốc tức giận khi phái đoàn Quốc hội Hàn Quốc thăm đảo Đài Loan. Mỹ cam kết cùng Hàn Quốc ứng phó mối đe dọa từ Triều Tiên. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, giữa lúc vẫn đang căng mình trong cuộc đối đầu khốc liệt với Nga, Ukraine bất ngờ được ghi nhận đã thăng hạng trên bảng đánh giá sức mạnh quân sự thế giới. Hãng tin Ukrinform hôm 6 tháng 1 cho hay Global Firepower, công ty đánh giá về các lực lượng quân đội tốt nhất thế giới đã chỉ ra 5 quốc gia có sức mạnh quân sự mạnh nhất hiện nay là Mỹ, Nga, Trung Quốc, Ấn Độ và Anh. Ukraine tiến lên vị trí 15, thăng hạng đáng kể so với xếp hạng thứ 22 vào năm trước. Quốc gia xếp trên Ukraine là Ai Cập, Úc giữ vị trí 16. Báo cáo của Global Firepower nhận định sự hỗ trợ cả về tài chính lẫn quân sự từ phương Tây trong cuộc chiến chống Nga, mà chỉ số sức mạnh quân sự của Ukraine đã gia tăng. Trong khi đó, đối với vị trí thứ 2 của Nga trên bảng xếp hạng, báo cáo lưu ý xung đột ở Đông Âu đã cho thấy những hạn chế trong khả năng quân sự của Nga. Moscow có lợi thế về nhân lực và khí tài so với Kiev. Tuy nhiên, lực lượng xứ Bạch Dương phải đối mặt với lỗ hổng lớn trong khâu chỉ huy, hậu cần và đào tạo lực lượng. Báo cáo cũng cho rằng năm 2023 là quãng thời gian quan trọng của cuộc chiến. Những bước ngoặt trong cuộc xung đột và các yêu cầu hòa đàm có thể sẽ trở nên rõ ràng trong năm 2023. Thưa quý vị, xung đột Đông Âu kéo dài, các nước vẫn tiếp tục yểm trợ đắc lực cho Ukraine. Reuters dẫn lời hai quan chức Mỹ cho biết một gói vũ khí mới sẽ được Washington gửi cho Kiev, trong đó bao gồm khoảng 50 xe thiết giáp bộ binh Bradley chủ lực. Một trong hai nguồn tin nói trên tiết lộ gói viện trợ mới trị giá khoảng 2,8 tỷ đô la Mỹ. Các quan chức Mỹ giấu tên mới đây tiết lộ với Reuters gói viện trợ an ninh mới có giá trị khoảng 2,8 tỷ đô la Mỹ, trong đó khoảng 800 triệu đô la Mỹ đến từ quỹ tài chính quân sự nước ngoài để giúp Ukraine mua vũ khí. Số còn lại được trích từ quyền rút vốn tổng thống PDA cho Ukraine. Khoản tài chính này cho phép Hoa Kỳ chuyển cho Kiev các thiết bị quân sự như xe Humvee, xe tải và đạn dược từ kho vũ khí của Mỹ một cách nhanh chóng mà không cần Quốc hội chấp thuận trong trường hợp khẩn cấp. Được biết, xe bọc thép Bradley đã được quân đội Mỹ sử dụng làm phương tiện chủ lực để chở quân đi khắp các chiến trường từ giữa những năm 1980. Quân đội Mỹ có hàng ngàn chiếc Bradley. Khí tài này được kỳ vọng sẽ giúp Ukraine gia tăng sức mạnh hỏa lực. Hôm 5 tháng 1, Tổng thống Joe Biden đã nói rằng việc chuyển giao Bradley sẽ được xem xét. Ông không đề cập đến khả năng viện trợ xe tăng Abrams mà Ukraine yêu cầu. Cuối tháng trước, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky nói với Quốc hội Hoa Kỳ rằng hàng chục tỷ đô la viện trợ mà Mỹ phê duyệt hỗ trợ Ukraine chống Nga không phải là khoản từ thiện, mà đó là một nguồn đầu tư vào an ninh toàn cầu. Theo Reuters, Hoa Kỳ đã gửi khoảng 21,3 tỷ đô la hỗ trợ an ninh cho Kiev từ khi xung đột Đông Âu nổ ra. Hiện Washington có dấu hiệu ngày càng gửi nhiều vũ khí mạnh mẽ hơn tới Ukraine. Khi tình hình xung đột chuyển biến và nhu cầu của Kiev thay đổi, các hệ thống vũ khí phức tạp hơn, bao gồm hệ thống tên lửa pháo binh cơ động cao HIMARS và hệ thống tên lửa đất đối không tiên tiến NASAMS đã được Washington chuyển đến Kiev. Mới đây nhất, Mỹ cam kết gửi hệ thống tên lửa Patriot để giúp Ukraine đẩy lùi các cuộc tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái của Nga, cùng với đó là hỗ trợ đào tạo và hậu cần. Cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev hôm 5 tháng 1 đã cảnh báo Mỹ rằng các tên lửa siêu thanh của Moscow sẽ sớm áp sát bờ biển của NATO. Thông điệp trên được đưa ra sau khi Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố triển khai tàu chiến mang tên lửa hành trình siêu thanh Tychikon tới Đại Tây Dương. Đề cập đến việc Nga triển khai tàu chiến mang tên lửa hành trình siêu thanh tới Đại Tây Dương, ông Medvedev nói, món quà chính cho năm mới với tên lửa Tychikon đã được chuyển đến bờ biển các nước NATO hôm 4 tháng 1. Vị cựu Tổng thống lưu ý các tên lửa có thể được đặt cách bờ biển Mỹ 160 km. Các tên lửa đó sẽ răn đe bất kỳ bên nào đặt ra mối đe dọa trực tiếp đối với Nga và các đồng minh của chúng tôi. Ông nói thêm. Thông điệp trên được ông Medvedev đưa ra sau khi Đại sứ quán Mỹ tại Nga công bố video mà họ gọi là lời kêu gọi gửi đến người dân Nga. Đoạn video dài 50 giây có những hình ảnh về các vụ không kích ở Ukraine. Video nói rằng người dân Nga không xứng đáng bị gắn liền với những hành động tàn khốc như vậy.
Từ đó phía Washington nêu thông điệp: "Chúng tôi đoàn kết với mỗi người dân Nga đang cố gắng tạo ra một tương lai hòa bình hơn." Video cũng hiển thị hình ảnh cho thấy khẩu hiệu được phun trên tường có nội dung "Không xung đột". Nhấn mạnh nội dung Nga và Hoa Kỳ đã cạnh tranh và hợp tác trong nhiều thập kỷ, đoạn video gửi thông điệp đến người dân Nga rằng trong suốt chiều dài lịch sử, Mỹ-Nga đã xích lại gần nhau nhờ sự tương đồng về văn hóa và thành tựu đạt được. Sau đó video chiếu hình ảnh của các nhà du hành vũ trụ Liên Xô, các nhà văn như là Fyodor Dostoevsky và các nhà lãnh đạo như là Leonid Brezhnev, Mikhail Gorbachev và Boris Yeltsin. Tổng thống Putin không được nhắc đến. Cựu Tổng thống Nga Medvedev, đồng minh thân cận của ông Putin, đã đả kích đoạn video trên, mô tả chính phủ Mỹ chỉ gồm những kẻ quái dị, sử dụng mánh khóe để tuyên truyền luận điệu của Đức Quốc xã. Theo Reuters, kể từ khi xung đột ở Ukraine nổ ra, phát biểu của ông Medvedev ngày càng trở nên gay gắt, dù những quan điểm của ông đôi khi thay cho quan điểm của giới tinh hoa ở Điện Kremlin. Xung đột ở Ukraine đã đánh dấu một trong những cuộc chiến đẫm máu nhất ở châu Âu kể từ Thế chiến thứ hai, đồng thời gây ra cuộc khủng hoảng sâu sắc nhất trong quan hệ của Moscow với phương Tây kể từ cuộc khủng hoảng tên lửa Cuba năm 1962. Thưa quý vị, xung đột ở Đông Âu ghi nhận diễn biến đáng chú ý sau khi Điện Kremlin thông báo Tổng thống Vladimir Putin đã ra lệnh phía Nga ngừng bắn ở Ukraine trong 2 ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 1 nhân dịp lễ Giáng sinh của chính thống giáo Nga. Tuy nhiên, Mỹ và Ukraine đã bác bỏ điều này. Đặc phái viên Nga Anatoly Antonov ở Hoa Kỳ đã gay gắt cho rằng Washington đang thổi bùng xung đột qua hành động chế giễu chỉ thị ngừng bắn của Nga và gửi thêm thiết bị quân sự tới Ukraine. Chia sẻ với Sputnik, đại sứ Antonov đã chỉ trích việc Mỹ cân nhắc chuyển xe thiết giáp bộ binh Bradley cho Ukraine trong gói hỗ trợ quân sự trị giá gần 3 tỷ đô la Mỹ. Ông cho rằng hành động đó cho thấy Mỹ phớt lờ cảnh báo của Nga về nguy cơ leo thang căng thẳng đầy nguy hiểm. Vị quan chức nói thêm cả cộng đồng quốc tế thấy rõ ràng vào năm 2014, Mỹ đã phát động một cuộc chiến ủy nhiệm chống lại Nga bằng cách hỗ trợ những bên phát xít ở Kiev. Được biết, năm 2014 chứng kiến một cuộc nổi dậy chính trị ở thủ đô Ukraine, đưa chính phủ thân phương Tây lên nắm quyền. Trong khi đó, khu vực Donbass ở miền Đông cũng dấy lên phong trào ly khai. Nga đã cáo buộc Ukraine khuyến khích chủ nghĩa cực đoan. Moscow cũng đơn phương sáp nhập bán đảo Crimea của Kiev, dựa trên kết quả một cuộc trưng cầu dân ý mà nhiều nước cho là bất hợp pháp. Kể từ đó, Mỹ và một số đồng minh NATO đã trang bị vũ khí và huấn luyện cho lực lượng Ukraine trong suốt 8 năm trước khi Nga phát động chiến dịch quân sự hồi tháng 2 năm 2022. Ông Antonov nói rằng các hành động của Mỹ đã thúc đẩy những kẻ cực đoan Ukraine, thúc đẩy những bước đi đáng quan ngại, gieo rắc nỗi đau thương cho người dân ở vùng Donbass, Zaporizhia và Kherson mà Nga đang kiểm soát theo một cách cực kỳ cay độc. Kiev đã kịch liệt bác bỏ những cáo buộc như vậy. Ông Antonov nói thêm, những nỗ lực của Mỹ hiện tại là bằng chứng cho âm mưu làm suy yếu nước Nga trong bối cảnh ngoại giao thất bại. Vị đại sứ nhấn mạnh tất cả hành động của phương Tây cho thấy không ai trong số họ mong muốn đạt giải pháp chính trị. Ông lập luận thêm, ý muốn kéo dài xung đột của phương Tây cũng được thể hiện qua việc chế giễu quyết định của Điện Kremlin về lệnh ngừng bắn ở Ukraine trong 36 giờ, tức từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 7 tháng 1. Đây là thời điểm chính thống giáo Nga và Ukraine đón Giáng sinh. Trước đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã nói rằng việc ông Putin ra lệnh ngừng bắn 2 ngày chỉ đơn giản là nhằm tìm chỗ thở cho hoạt động quân sự ở Ukraine. Kiev cũng đã bác bỏ lời kêu gọi ngừng bắn của phía Nga, cho đó là đạo đức giả và khẳng định lệnh ngừng bắn tạm thời chỉ được thực thi khi Moscow rút quân. Trước diễn biến trên, Ngoại trưởng Anh James Cleverly nhận định lời kêu gọi ngừng bắn 36 giờ ở Ukraine của Tổng thống Putin không có giá trị trong việc thúc đẩy triển vọng hòa bình, theo Sky News đưa tin. Cụ thể, hôm 6 tháng 1, ông Cleverly nói rằng Nga phải rút quân vĩnh viễn và từ bỏ quyền kiểm soát lãnh thổ Ukraine. Trong bài phát biểu tại một cuộc họp báo ở London cùng Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock, ông Cleverly cho biết trong tương lai, Anh Quốc có thể viện trợ xe tăng cho Ukraine. Tuy nhiên, ông không đưa ra cam kết cho điều này. Vị Ngoại trưởng nói, chúng tôi đã và đang cung cấp thiết bị quân sự có khả năng giáng đòn quyết định vào lực lượng Nga ở tầm xa. London sẽ tiếp tục trao đổi với Kiev về những gì họ cần cho giai đoạn phòng vệ tiếp theo. Chúng tôi cũng sẽ làm việc với các đối tác quốc tế để đảm bảo nỗ lực đó. Ông Cleverly lưu ý, xe tăng sẽ là một phần trong các gói viện trợ mới. Tuy nhiên, nguồn khí tài này được huy động từ đâu? Đồng minh nào sẽ cung cấp? Chúng tôi sẽ phối hợp với các nước để giải quyết những vấn đề này. Cựu đại diện của Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng tại Moscow, ông Rodion Miroshnik đã nói với TASS rằng chính quyền Ukraine có thể ban bố cảnh báo trên không và thực hiện các hành động khiêu khích khác nhằm cáo buộc Nga vi phạm lệnh ngừng bắn mà nước này đã tuyên bố. Cụ thể, ông Miroshnik nói, để tuyên bố Nga phá vỡ lệnh ngừng bắn đã đưa ra, Ukraine có thể thực hiện các hành động khiêu khích toàn diện, sau đó đổ lỗi cho Moscow. Ví dụ Kiev có thể liên tục kích hoạt còi báo động không kích
dù không có đợt tấn công nào. Trong khi đó, bình luận về việc Ukraine từ chối ngừng bắn theo lời kêu gọi của Điện Kremlin, Phó Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Dmitry Polyansky đã đăng dòng tweet nói rằng chính quyền Ukraine sẵn sàng hy sinh người dân của họ vì lợi ích cho các trò chơi địa chính trị của phương Tây. Ở diễn biến khác, thưa quý vị, tình hình tại eo biển Đài Loan tiếp tục nóng lên khi Trung Quốc vừa lên tiếng phản đối chuyến thăm đến đảo Đài Loan của phái đoàn Quốc hội Hàn Quốc. Hãng thông tấn CNA cho hay, phát biểu hôm 5 tháng 1, phát ngôn viên Đại sứ quán Trung Quốc tại Hàn Quốc cho biết, chuyến thăm của phái đoàn Hàn Quốc đến đảo Đài Loan do Phó Chủ tịch Quốc hội Cho Kyung-tae dẫn đầu vào tuần trước đã vi phạm nguyên tắc một Trung Quốc. Đây là tín hiệu đáng cảnh báo đối với quan hệ ngoại giao Trung-Hàn. Vị phát ngôn viên cũng khẳng định Trung Quốc kiên quyết phản đối bất kỳ hình thức trao đổi chính thức nào giữa Hàn Quốc và Đài Loan. Bắc Kinh cho rằng mối đe dọa lớn nhất đối với hòa bình và ổn định ở eo biển Đài Loan là các hoạt động ly khai của lãnh đạo Thái Anh Văn, người đứng đầu cơ quan lập pháp Du Tích Khôn và các lực lượng đòi độc lập của Đài Loan. Đại sứ quán Trung Quốc cảnh báo chuyến thăm của phái đoàn Quốc hội Hàn Quốc có thể gửi tín hiệu sai lệch đến các lực lượng đòi độc lập của Đài Loan, đồng thời phá hỏng các yếu tố nền tảng của tình hữu nghị giữa Trung Quốc và Hàn Quốc. Đáp lại trong tuyên bố hôm 6 tháng 1, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc khẳng định chính quyền Seoul có quyền tự do liên lạc với các đối tác bao gồm cả Đài Loan. Được biết, trong chuyến thăm từ ngày 28 đến ngày 31 tháng 12 năm 2022, phái đoàn Hàn Quốc đã hội đàm với lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn, ông Du Tích Khôn và người đứng đầu cơ quan đối ngoại Ngô Chiêu Tiếp. Đồng thời một cuộc họp với Hội đồng các vấn đề về đại lục cũng đã được tổ chức nhằm thảo luận về tình hình eo biển Đài Loan và mối quan hệ giữa hai miền Triều Tiên. Thưa quý vị, Hoa Kỳ cho biết là sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với Hàn Quốc để giám sát các mối đe dọa từ Triều Tiên sau khi một nhóm máy bay không người lái được cho là của Bình Nhưỡng đã xâm nhập lãnh thổ của Seoul vào tuần trước. Trong bài phát biểu hôm 5 tháng 1, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Mỹ ông Pat Ryder cho biết Mỹ nhận thức rất rõ về mối đe dọa từ Triều Tiên, do đó Hoa Kỳ sẽ tiếp tục duy trì năng lực tình báo cho khu vực. Bên cạnh đó, Mỹ cam kết tiếp tục hợp tác chặt chẽ với Hàn Quốc, Nhật Bản và các đối tác khác để duy trì tình trạng ổn định và an ninh trong khu vực. Theo hãng tin Korea Herald, ông Ryder cũng bày tỏ lo ngại về lời kêu gọi mở rộng kho vũ khí hạt nhân của lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un. Một lần nữa, những bình luận và hành động của Bình Nhưỡng đã phát đi các thông điệp gây bất ổn. Hiện tại Hoa Kỳ sẵn sàng thảo luận và liên lạc với Triều Tiên mà không cần điều kiện tiên quyết. Tuy nhiên, Bình Nhưỡng không lựa chọn giải pháp này. Do đó, Washington cần tiếp tục thực hiện các chiến lược để đảm bảo an toàn, an ninh và sự ổn định của khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, ông Trader khẳng định. Thưa quý vị, hãng tin Reuters cho hay là Thủ tướng Fumio Kishida sẽ ký một thỏa thuận nới lỏng kiểm soát nhập cư đối với các sĩ quan quân đội nhằm tăng cường quan hệ an ninh giữa hai nước. Trang báo Yomiuri hôm 6 tháng 1 dẫn nguồn tin giấu tên trong chính phủ Nhật Bản cho biết, Thủ tướng Fumio Kishida sẽ ký thỏa thuận tiếp cận đối ứng với người đồng cấp Anh Rishi Sunak vào tuần tới. Theo Reuters, thỏa thuận này cho phép nới lỏng quy định kiểm soát nhập cư đối với các sĩ quan quân đội, giúp tăng cường quan hệ an ninh hai nước. Đây là bước ngoặt trong nỗ lực chung của Nhật, Anh trong việc chống lại mối đe dọa ngày càng tăng từ Nga và Trung Quốc. Vào tháng trước, Nhật Bản, Anh và Ý đã công bố một dự án cùng phát triển máy bay chiến đấu phản lực thế hệ tiếp theo. Đây là thỏa thuận hợp tác công nghiệp quốc phòng lớn đầu tiên của Nhật Bản từ sau Thế chiến thứ hai, ngoài các ký kết với đối tác Hoa Kỳ. Được biết, Thủ tướng Kishida cũng sẽ đến thăm Vương quốc Anh trong 2 ngày, mùng 10 và 11 tháng 1 sắp tới, trong chuyến công du các quốc gia thuộc tổ chức G7, gồm Anh, Pháp, Ý, Canada và Hoa Kỳ. Business Standard dẫn nguồn tin cho biết là Ngoại trưởng các nước thuộc G20 có thể nhóm họp tại New Delhi, Ấn Độ vào tháng 3 năm nay. Trong cuộc họp báo hàng tuần hôm 5 tháng 1, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Ấn Độ Arindam Bagchi xác nhận ở New Delhi sẽ tổ chức hội nghị nói trên nhưng không nêu chi tiết thời gian hoặc địa điểm. Được biết, Ấn Độ đã đảm nhận chức Chủ tịch G20 bắt đầu từ tháng 12 năm 2022. Trả lời báo giới, phát ngôn viên Arindam Bagchi cho biết, Ấn Độ sẽ thông báo thời gian và địa điểm diễn ra cuộc họp Ngoại trưởng G20 cũng như các buổi nhóm họp khác khi thích hợp. Với chủ đề Một trái đất, một gia đình, một tương lai đã lựa chọn cho 5 chủ tịch G20, cùng với tầm nhìn của Thủ tướng Ấn Độ về nỗ lực xích lại gần các nước, Ấn Độ sẽ tổ chức hơn 200 cuộc họp tại hơn 50 thành phố trên 32 quốc gia khác nhau. Theo Bộ Ngoại giao Ấn Độ, thông qua nhiệm kỳ Chủ tịch G20, nước này sẽ có cơ hội mang đến cho các đại biểu G20 và khách mời cái nhìn sơ lược về di sản văn hóa phong phú của Ấn Độ và mang đến cho họ trải nghiệm Ấn Độ độc đáo. Ấn Độ cũng đã lên kế hoạch cho trải nghiệm Ấn Độ kéo dài 1 năm cho các quốc gia thành viên G20 cùng những quốc gia khách mời. Theo Business Standard, 43 phái đoàn sẽ tham gia hội nghị cấp cao cuối cùng ở New Delhi vào tháng 9 năm sau. Đây là số lượng lớn nhất từ trước đến nay trong G20.
Các quốc gia khách mời đặc biệt của Ấn Độ là Bangladesh, Ai Cập, Mauritius, Hà Lan, Nigeria, Oman, Singapore, Tây Ban Nha và UAE. Hôm 6 tháng 1, NHK đưa tin Ngoại trưởng Nhật Bản Yoshimasa Hayashi đã có cuộc thảo luận với người đồng cấp Mexico Marcelo Ebrard nhằm củng cố hợp tác song phương. Cuộc gặp giữa Ngoại trưởng Nhật Bản và Ngoại trưởng Mexico là một phần trong chuyến công du của ông Hayashi đến Hoa Kỳ và một loạt các quốc gia ở khu vực Mỹ Latin. Trong buổi thảo luận, ông Hayashi khẳng định Mexico là một thị trường đầy tiềm năng và là một điểm đến hoàn hảo cho các nhà đầu tư trong việc thiết lập chuỗi cung ứng toàn cầu trong bối cảnh toàn cầu có nhiều diễn biến phức tạp hiện nay. Phát biểu tại cuộc họp báo chung sau cuộc gặp, vị Ngoại trưởng Nhật Bản cho biết ông hy vọng tình hữu nghị song phương xuyên Thái Bình Dương giữa hai nước sẽ được tăng cường hơn nữa thông qua việc hợp tác trong nhiều lĩnh vực, trong đó có chuyển đổi số và năng lượng xanh. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, hôm 6 tháng 1, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đã công bố một số biện pháp kiểm soát nhập cư mới nhằm truy quét và trấn áp những người nhập cư trái phép. Động thái của ông Biden được đưa ra khi Hoa Kỳ phải đối mặt với dòng người cố gắng vượt qua biên giới Hoa Kỳ-Mexico để vào đất Mỹ. Bên cạnh đó, các nhà phê bình cũng như Đảng đối lập cũng cho rằng chính sách kiểm soát biên giới hiện nay của Hoa Kỳ không đủ mạnh. Theo số liệu được Washington công bố vào tháng trước, lực lượng biên phòng nước này phải đối mặt trên dưới 9.000 vụ chạm trán với người di cư bất hợp pháp trong một ngày. Hiện tại Mỹ đã và đang thực hiện việc truy quét và trục xuất những người Venezuela vượt biên trái phép. Chiến dịch có thể được mở rộng đối với những người đến từ Cuba, Nicaragua và Haiti. Tuy nhiên, ông Biden cũng khẳng định chính quyền của ông sẽ có cách tiếp cận khác với người tiền nhiệm Donald Trump trong vấn đề xử lý nạn nhập cư trái phép. Một trong số đó là việc Mỹ sẽ tiếp nhận 30.000 người mỗi tháng từ Cuba, Haiti, Nicaragua và Venezuela nếu họ đáp ứng một số yêu cầu do chính quyền đưa ra, như có người bảo lãnh hợp pháp tại Mỹ. Thưa quý vị, tại một trong những vùng ngoại ô lâu đời nhất của thành phố Gaza, nhiều người dân đang dùng củi để nấu ăn khi giá xăng leo thang và điện bị cắt thường xuyên, theo Reuters đưa tin. Giữa mùa đông khắc nghiệt, giá xăng leo thang và điện bị cắt thường xuyên, người Palestine ở dải Gaza dần chuyển sang đốt củi để phục vụ sinh hoạt, dù các chuyên gia cảnh báo điều này có thể gây hại cho môi trường. Shadia Al-Malaha, 43 tuổi, một cư dân ở Gaza, phải đi nhặt những cành cây khô tìm thấy bên vệ đường, sau đó cẩn thận đội lên đầu và mang về nhà để đốt lửa và nấu ăn cho hai đứa con của mình. Ngồi trước bếp củi, cô Al-Malaha nói, chúng tôi dùng củi vì không có tiền để mua ga nấu ăn. Chúng tôi có thể làm gì khác để có cái ăn cho con của mình. Để đáp ứng nhu cầu sử dụng củi ngày càng tăng, Shamir Haji và 3 người con trai của ông đã chặt hạ và bán gỗ sẻ cho người dân trong khu vực Gaza. Dải đất hẹp ven biển hiện là nơi sinh sống của 2,3 triệu người và có biên giới do Israel và Ai Cập kiểm soát chặt chẽ. Đứng bên đống gỗ sẻ từ cây ô liu, ông Haji, một cảnh sát về hưu 55 tuổi nói, ngày càng có nhiều người mua gỗ vì giá điện cao. Chúng tôi bị thiếu điện từ 8 tiếng trở lên mỗi ngày. Được biết, 1 ký gỗ sẻ có giá khoảng 0,28 đô la Mỹ. Một số gia đình cần khoảng 5 kg gỗ mỗi ngày. Một số được thu gom ngoài đường. Trong khi đó, chi phí đổ đầy bình ga nấu ăn 12 lít đã tăng lên 20,5 đô la vào năm 2022. Một năm trước đó, giá ga chỉ tương đương 18 đô la một bình 12 lít. Việc dùng máy sưởi trở nên xa xỉ, người dân cũng phàn nàn khi tình trạng cắt điện kéo dài. Chuyên gia môi trường Nija Al-Wahidi đã cảnh báo việc sử dụng củi tràn lan có thể gây hại cho sức khỏe của mọi người và gây thiệt hại cho môi trường. Wahidi, cựu quan chức Bộ Nông nghiệp Palestine, nói với Reuters, việc này gây ra các vấn đề ô nhiễm môi trường và thúc đẩy sự nóng lên toàn cầu. Một số tin tức liên quan đến tình hình khí hậu. Thưa quý vị, Cơ quan Thời tiết Quốc gia của Anh đã xác nhận năm 2022 là năm nóng nhất được ghi nhận ở quốc gia này cho đến nay. Tình trạng biến đổi khí hậu do con người gây ra đã khiến nhiệt độ tăng khoảng 160 lần. Theo Reuters, Văn phòng khí tượng của Anh cho biết lần đầu tiên nhiệt độ trung bình hàng năm tại nước này lên tới 10 độ, mức cao kỷ lục kể từ năm 1884. Các sự kiện thời tiết đáng chú ý ở Anh trong năm 2022 cho thấy ngày nóng nhất của nước này cho đến nay được ghi nhận vào tháng 7 năm ngoái, với nhiệt độ vượt mức 40 độ. Cũng trong năm qua, nhiều vùng của Anh báo cáo đợt hạn hán đầu tiên kể từ năm 2018. Theo Reuters, khi bước sang năm mới 2023, châu Âu nói chung đã trải qua mùa đông với nền nhiệt cao kỷ lục. Các nhà hoạt động vì môi trường đã kêu gọi những biện pháp quyết liệt hơn để chống lại biến đổi khí hậu. Reuters dẫn lời các quan chức và nhân chứng tại Afghanistan cho biết là một trận động đất mạnh 5,8 độ Richter đã xảy ra ở khu vực Hindu Kush ở miền Bắc đất nước vào hôm 5 tháng 1, khiến nhiều nơi rung chuyển mạnh, bao gồm thủ đô Kabul. Theo Trung tâm Nghiên cứu Khoa học Địa chất Đức, trận động đất xảy ra ở độ sâu 189 km. Các nhân chứng của Reuters cho biết tình trạng rung lắc mạnh đã được cảm nhận ở Islamabad, một số khu vực phía tây bắc Pakistan và những nơi xa xôi như New Delhi.
Quan chức tỉnh Majuden Ahmadi nói với Reuters gần tâm chấn ở phía bắc tỉnh Badakhshan, các cơn địa chấn được ghi nhận rất mạnh và các nhà chức trách đang xác minh xem chúng có gây ra bất kỳ thiệt hại hay thương vong nào hay không. Ashraf Noel, 28 tuổi, đến từ thành phố Faizabad, Badakhshan cho biết, trận động đất quá mạnh, nó kéo dài trong khoảng 30 đến 40 giây. Ban đầu chúng tôi không rời đi, nhưng khi nó mạnh lên, chúng tôi đã phải lao ra khỏi nhà. Hiện chưa có báo cáo về số thương vong. Theo Reuters, một cơn bão lớn ở Thái Bình Dương đã gây ra gió lớn, mưa xối xả và tuyết rơi dày đặc cùng lũ lụt xảy ra trên khắp bang California của Mỹ trong ngày 5 tháng 1. Hàng chục nghìn ngôi nhà đã mất điện và giao thông đường bộ bị gián đoạn. Cảnh quay được các nhân chứng chia sẻ cho thấy đất do sạt lở đã rơi xuống con đường gần Fort Point ở khu vực vịnh San Francisco, chặn tuyến giao thông tại đây. Được biết, cơn bão mới nhất đã gây ra những đợt sóng lớn nhất trong nhiều năm trở lại đây. Giới chức California đã phát cảnh báo kêu gọi người dân tại các thị trấn ven biển thuộc vùng trũng thấp như là Santa Cruz sơ tán. Bob Orovich, một nhà khí tượng học của Dịch vụ Thời tiết Quốc gia Mỹ cho biết, các nhà dự báo thời tiết dự đoán là sẽ có thêm nhiều cơn bão di chuyển qua tiểu bang trong những ngày tới. Mưa lớn sẽ tiếp tục xảy ra trên khắp miền Bắc và miền Trung California trong tuần sau. Tiếp tục chương trình, mời quý vị cùng gặp gỡ một nghệ sĩ Congo đang nỗ lực dùng những tác phẩm được tạo nên từ nhựa rác thải của mình để kêu gọi các chính trị gia hành động vì môi trường. Gần bờ hồ Kivu ở miền đông Cộng hòa Dân chủ Congo, nghệ sĩ Patrick Sikuru Kirimwami, 26 tuổi, hì hục lội qua đống chai nhựa ngập đến đầu gối và gom những chất thải nhựa vào một bao tải lớn. Đây là khu vực không có hệ thống thu gom rác thải công cộng, do đó rác thường được đổ xuống hồ Kivu, ảnh hưởng đến hoạt động của nhà máy thủy điện gần đó, dẫn đến tình trạng cắt điện. Chia sẻ với Reuters, Shikuru Shirimwami cho biết mục tiêu của anh không phải đơn thuần là thu góp rác thải. Nguồn rác thải nhựa này sẽ được chàng trai nấu chảy, tạo ra chất lỏng đặc mà anh dùng để vẽ chân dung các chính trị gia, nhằm lên án việc họ không hành động quyết liệt để bảo vệ môi trường. Chàng trai trẻ nói đã có nhiều hội nghị ở Congo nhưng vẫn chưa có biện pháp bảo vệ thiên nhiên nào được đưa ra. Là một nghệ sĩ, tôi mong có thể gửi đi thông điệp ý nghĩa. Tháng trước, các tác phẩm về những nhân vật chính trị của Shirimwami, bao gồm chân dung lãnh đạo phong trào độc lập của Congo, Patrice Lumumba và Tổng thống đương nhiệm Felix Tshisekedi, đã được trưng bày tại một trung tâm văn hóa tại Bukavu. Giống như nhiều quốc gia châu Phi khác, Congo đã khẳng định quyền phát triển kinh tế bằng cách khai thác nguồn tài nguyên thiên nhiên giàu có của mình. Nước này đã bị chỉ trích khi bán đấu giá nguồn dầu ở khu rừng nhiệt đới lớn thứ hai thế giới. Nước này đã cam kết giảm thiểu tác động đến môi trường bằng cách khai thác dầu với phương pháp quan hiện đại và những quy định chặt chẽ. Congo cũng đã tổ chức các cuộc đàm phán trước hội nghị thượng đỉnh về khí hậu COP27 vào tháng 1 để kêu gọi các quốc gia phát triển tôn trọng cam kết với các quốc gia đang phát triển nhằm đảm bảo tính công bằng về mặt tài chính trong nỗ lực chống biến đổi khí hậu. Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa Trung Quốc sẽ mở cửa biên giới trở lại. Các doanh nghiệp ở Bali, Indonesia cho biết họ đang chuẩn bị chào đón khách du lịch từ Trung Quốc sau 3 năm vắng bóng, theo Reuters ghi nhận. Cô Mang Chen, quản lý một nhà hàng ở Bali chia sẻ, tất nhiên mọi người vẫn lo ngại về tình hình dịch Covid-19 ở Trung Quốc vì đó là loại virus khá nguy hiểm. Tuy nhiên, đối với ban quản lý và cả riêng tôi, chúng tôi đều nghĩ rằng chính phủ sẽ áp dụng những biện pháp tốt nhất để người dân Indonesia an toàn trước dịch bệnh, chẳng hạn như tiến hành sàng lọc. Được biết, Úc, Anh, Ấn Độ, Nhật Bản và Hoa Kỳ đã công bố yêu cầu hành khách từ Trung Quốc phải trình giấy xét nghiệm âm tính với Covid-19 khi nhập cảnh. Trái lại, các quốc gia Đông Nam Á như là Campuchia, Indonesia và Singapore không áp dụng quy định trên. Người đứng đầu ngành du lịch đảo Bali, Ida Bagus Akungpata cho biết, hòn đảo sẽ tăng cường phòng chống dịch bệnh. Người dân sẽ được tiêm liều vaccine tăng cường thứ 2 trong tháng này. Được biết, Trung Quốc là một trong những nguồn khách du lịch lớn nhất của Indonesia, đặc biệt là các điểm đến phụ thuộc vào du lịch như Bali. Dữ liệu thống kê cho thấy là gần 2 triệu khách du lịch Trung Quốc đã đến thăm Indonesia từ tháng 1 đến tháng 11 năm 2019. Bắc Kinh dự kiến mở lại biên giới vào ngày 8 tháng 1. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.